Chào anh. Hello em. Welcome to Bar Stories. Anh cảm giác sao về không gian này? Anh thấy rất là hay, rất là Dạ. thú vị. Đây là nhà hàng Lan Restaurant 22 Đặng Hữu Phổ. Anh có đến đây bao giờ chưa? Chưa, anh hay đi ngang qua đây nhưng mà chưa giờ vô đây hết. Bên ngoài nhìn thấy rất là hay, rất là thú vị. Để em giới thiệu với anh, đây là một cái không gian của anh Danh Trần, người bạn cũng khá là thân với em. Anh Danh có rất là nhiều quán ăn như là quán Bụi. Anh biết quán Bụi. Lan là cái có lẽ là mới nhất và cũng to nhất. Và ở đây thì phong cách nó là Vietnamese Contemporary. Nó có một chút hiện đại mà dùng những cái yếu tố trang trí và đồ ăn là của người Việt Nam. Cảm ơn anh đã nhận lời đến với Bar Stories. Cảm ơn em đã mời. Lần đầu tiên là Bar Stories có một vị đạo diễn. Rất là vinh dự. Yeah. Đầu tiên sẽ phục vụ một chút nước uống đã nha. Hôm nay mình sẽ thử The Macallan Single Malt Scotch Whisky Double Cask 12. The Macallan họ có một cái bộ tam 12 tuổi, đó là Double Cask, chai này Sherry Oak Cask, và một chai nữa là Triple Cask Mature. Bộ ba này nó đều 12 năm tuổi, nhưng cái khác biệt là ở trên mỗi cái chai nó sẽ có cái số lượng thùng gỗ sồi, và nó sẽ giải thích là cái thùng gỗ sồi đó được làm từ gỗ sồi gì. Anh đến Lan á, hay là mọi người mà xem có đến cái nhà hàng này mà có thể nói là tôi muốn thử chai của The Macallan, thì ở đây họ có một cái chai The Macallan Sherry Oak, còn một cái nữa là Triple Cask Mature là 3 thùng gỗ sồi. Một thùng gỗ sồi, 2 thùng gỗ sồi. Cái thùng gỗ sồi đó có thể làm từ gỗ sồi của châu Âu hoặc là gỗ sồi từ châu Mỹ, thì cái thớ gỗ nó khác nhau. Nó sẽ tiếp xúc khác nhau, nó tạo ra màu sắc khác nhau, nhạt hơn hay đậm hơn. Hương vị cũng khác nhau. Double Cask là được làm từ 2 thùng gỗ sồi đến từ Mỹ và châu Âu, thì nó sẽ có sự cân bằng giữa cả hai. Trong khi Sherry Oak là được dùng hoàn toàn 100% từ gỗ sồi châu Âu. Cái thớ của nó xốp hơn, tiếp xúc với lại rượu nhiều hơn, cái màu sắc của nó cũng sẽ đậm đà hơn, hương vị của nó cay hơn, spicy, và nó thơm mùi gỗ sồi nhiều hơn. Trong khi gỗ sồi của Mỹ, thớ nó sẽ chặt tiếp xúc, nó sẽ lâu hơn, ít hơn, và cái màu sắc của nó sẽ sáng hơn, và nó cho ra hương vị như là cam, chanh, gừng và hương hoa nhiều hơn. Thì em sẽ mời anh thử bằng cách là mình sẽ nếm whisky on the rock. Ok. Anh có thường uống whisky không? Cũng thỉnh thoảng. Mời anh ạ. Ok. Nhiều loại trái cây và có một chút gừng, và nó có hương sherry. Sherry là một loại rượu vang trắng của Tây Ban Nha. Họ dùng cái thùng gỗ sồi đó, họ ủ rượu sherry trước, xong sau đó lấy hết rượu sherry ra, thì mình mới cho whisky mà mình đã chưng cất và ủ ít nhất là 12 năm. Nó tiếp xúc với cái thùng gỗ sồi đã có ủ rượu sherry, nó sẽ cho ra những cái hương vị trái cây, gừng, nhiều gia vị khác nhau, mà nó hoàn toàn là tự nhiên, chứ không có dùng phẩm màu, không có dùng hóa chất gì để tạo mùi hay tạo màu hết. Và bây giờ em sẽ làm một cái món cocktail nữa cho anh. Cái món của Lan á, nó tên là On the Bridge. Sau đó sẽ bỏ đá vào. On the Bridge, mời anh. Hay quá. Thấy rất là đẹp. Có vị thanh. Khi mà uống whisky á, những cái người mà lớn á, thì họ sẽ nói là không nên pha cocktail Original. đúng On the rock. hoặc thậm chí có những người là không muốn đá, tại vì họ uống ở những cái vùng lạnh đó, họ muốn làm ấm cơ thể. Đúng rồi. Trong một giọt nước để cho nó mở rượu ra. Khi mà em đi đến một xưởng của Macallan ở Scotland, thì những cái nhà mà làm whisky khác là tuyệt đối là không pha cocktail. Nhưng đối với The Macallan, họ rất là tân tiến, cởi mở. Họ quyết định xây lại nguyên một cái nhà máy, và họ có một quầy bar, và trong đó là họ thiết kế những món cocktail từ Macallan luôn. Và chứng minh cho mình thấy những cái thứ cổ điển hoàn toàn có thể được làm mới lại để thu hút
những cái người trẻ tuổi hơn. Nếu như mình ở một cái xứ lạnh thì mình sẽ cần có cái ly whisky này để làm ấm mình, nhưng mà không phải lúc nào mình cũng ở xứ lạnh hết. Đúng. Làm sao để mình tiếp cận được cùng với cái sản phẩm đó mà đến với những người ở nhiều cái vùng địa lý khác nhau, Đúng rồi. nhiều lứa tuổi khác nhau. Ừ. Ví dụ bây giờ những cái người mà càng ngày càng lớn tuổi, họ sẽ càng ngày càng khó tính. Và cái lớp trẻ tuổi lên là những cái lớp mà kiếm tiền được, sẽ xài tiền được, mà họ không cảm nhận được thì làm sao mình bán. Anh cũng đồng ý. Dạ, đúng là cái tên mà anh đặt cho bản thân mình là fan của cinema, đúng không ạ? Đúng rồi. Nhưng mà anh lại bắt đầu rất nhiều công việc khác nhau, trong đó là một người bình luận, phê bình phim. Fan cine là bút danh của anh khi mà anh viết phê bình phim. Anh có gặp nhiều trở ngại khi mà từ một nhà phê bình phim cuối cùng mình là một đạo diễn. Giống như mình đi làm quảng cáo đúng không? Thì mình sẽ từ khách hàng nhảy qua account, hoặc là account nhảy qua khách hàng. Thì làm phim nó cũng tương tự như vậy. Giữa người làm phê bình phim và người làm phim nó là hai thế giới khác nhau. Nhưng mà lý do mà anh trở thành nhà phê bình phim không phải là vì mình muốn trở thành nhà phê bình phim, mà vì mình muốn trở thành nhà làm phim. Sau khi mình có xem một bộ phim thì mình nghĩ ok, mình thấy nó là như thế này thế kia, mình chỉ nói về cái cảm nhận của mình thôi, xong rồi từ cái việc đó nó dẫn dắt mình đến cái công việc là một người viết bình luận phim. Có nghĩa là từ đầu nó chỉ bắt nguồn là cái cảm xúc rất là chân thật của anh thôi, chứ không phải là anh... Đó không phải là nghề nghiệp. Hồi xưa khi mà internet còn chưa vào Việt Nam á, nó có một gọi là intranet, các cái mạng nội bộ. Mình xem phim thì mình đi lên đó cho mình nói mọi người nên xem phim này, sau đó mình chỉ đơn thuần là mình review cảm nhận của mình về bộ phim. Từ đó có người bị nói ok, sao mình không gửi cho báo, xong mình thử gửi cho báo, xong rồi báo đăng, dần dần nó trở thành công việc. Vậy đến bây giờ anh vẫn còn viết về những bộ phim khác ngoài những cái phim mà anh làm không? Có, nhưng mà cái cách mình viết nó không còn giống như hồi trước nữa. Hồi xưa mình chỉ đơn thuần là cái cảm nhận của mình như một người khán giả xem cái bộ phim. Còn bây giờ thì ngoài cái chuyện khán giả thì nó ở trong đó mình còn nhìn nhận nó với người làm nghề nữa. Và đương nhiên mình sẽ không viết về phim Việt Nam. Hoặc nếu mình có viết thì nó không phải là một cái bình luận trong sáng. Như thế nào được gọi là trong sáng? Trong sáng là mình sẽ nói thật tất cả những gì mình nghĩ về nó. Ngay cả nếu như đó là phim của bạn mình thì mình sẽ nói những điều hay. Tuy nhiên mình cũng thấy những cái dở, nhưng những cái dở đó hoặc là mình không nói, hoặc là mình sẽ nói riêng với họ. Mình không có nói một cách công khai. Mình nghĩ rằng là mình không nên chê phim của đồng nghiệp. Với lại ngày xưa á, thì em cũng đọc báo và đọc các cái bài về anh, em thấy là anh có một cái học bổng Ford Foundation đúng không ạ? Đúng rồi. Đây là học bổng vô cùng danh giá của điện ảnh. Khi mà hoàn thành xong trở về nước, anh có thấy những gì anh học với lại những gì thực tại ở cái đất nước của mình, nơi mình làm việc sinh sống, nó có khác biệt quá hay không? Thời gian anh học thì anh cũng đã biết là nó khác rồi. Vì may mắn quá bây giờ chúng ta có internet, cho nên là không phải là chúng ta đi sang Mỹ thì chúng ta không còn biết gì về mọi thứ đang diễn ra ở nơi khác. Dù anh có đi ra ngoài anh làm ở Mỹ, nó cũng khác với cái mình học ở trong trường nữa. Cho nên là khi mà mình đi về đây thì cái việc đầu tiên đó là mình phải đi làm. Thì anh làm rất là nhiều vị trí khác nhau trong một đoạn phim. Anh đi quay behind the scene cho phim của anh Charlie. Với anh đó là một cái cơ hội, tại vì anh nghĩ rằng là ok, nếu mình quay hậu trường thì mình sẽ luôn có thể đứng gần đạo diễn, xong mình sẽ biết được đạo diễn làm việc như thế nào. Rồi nếu như mình cái gì mình không hiểu về nghề làm phim á thì mình giả vờ như là công việc của mình đó là phải phỏng vấn đạo diễn, vì sao anh làm như vậy. Học lóm mà theo một cái kiểu là mình công khai có một cái vé đúng chính rồi thức. Tự nhiên mình đi đến gặp đạo diễn và mình nói ủa sao anh làm như vậy, xong rồi đạo diễn nói nhưng mà em thì liên quan gì đến công việc này. Trừ khi mình làm phỏng vấn thì đây là mình là công việc. Anh làm vị trí trợ lý đạo diễn cho anh Nguyễn Quang Dũng trong phim Mỹ Nhân Kế, với lại anh Nguyễn Phan Quang Bình cho phim Quyên. Khi mình làm công việc phó đạo diễn thì mình cũng phải hiểu và mình làm việc với tất cả mọi vị trí ở trong đoàn phim. Sự kịch bản, khi mà Quang Huy làm phim Thần Tượng thì Quang Huy cũng là bạn học chung trường với anh thời học cấp 2. Dưới anh 1 năm thì tụi anh cũng đã biết nhau từ hồi rất là lâu rồi. Thì khi Quang Huy muốn làm phim thì Quang Huy cũng hỏi là ok anh Linh có thể giúp cho em set up một cái đoàn phim, mình phải làm như thế nào, công việc của đạo diễn cần làm như thế nào. Thì anh cũng rất là may mắn, tại vì làm việc với những người như là anh Dũng hay anh Bình hay là anh Charlie, mỗi cái đạo diễn đó thứ nhất là họ rất là tài năng, cách mà họ làm việc rất là khác nhau, và những cái đó trong trường lớp người ta sẽ không có dạy cho mình phải thật sự mình làm thì mình mới biết. Ví dụ như mình hỏi ủa tại sao mình lại làm như thế này mà không làm như thế kia, thì mình đôi khi anh học ở Mỹ thì cái cách mà người ta làm ở Mỹ nó khác, thì mình muốn làm theo kiểu của Mỹ đúng không, thì mình hỏi sao mình không set up nó như thế này, thì mọi người nói nhưng mà ở Việt Nam người ta làm như thế này, thì mình cũng không biết được là nếu như mình làm theo kiểu Mỹ thì nó có được hay không, đúng không? Tại vì không ai dám thử cả. Ví dụ như là phim Thần Tượng, Quang Huy nói là em không có muốn làm theo kiểu mấy cái ông ở Việt Nam người ta làm. Giờ anh học ở Mỹ về đó, giờ anh nói cho em biết đi, nếu như ở bên Mỹ người ta set up thì sao người ta làm, sao quy trình nó như thế nào. Thì anh nói ok quy trình nó là như thế này. Cái Huy nói ok vậy mình làm.
thì anh cũng rất là may mắn là anh có những cái cơ hội để làm những cái việc đó. Và khi tất cả mọi người đều làm hết tất cả những cái thứ đó rồi thì đến khi mình làm cái bộ phim của mình á thì mình sẽ biết được cái gì nó hiệu quả, gì nó không. Tại vì có những thứ mình phải làm theo cách mà mọi người ở đây đã làm và nó hiệu quả. Để làm gì? Nếu như cái cách mà người ta làm lâu nay mà nó hiệu quả thì tại sao mình thay đổi để làm cái gì? Mình chỉ thay đổi khi mà mình thấy nó không hiệu quả thôi. Vậy cái thay đổi trong phim thần tượng mà anh làm với anh Quang Huy là cái điều gì? Có thể cho một cái ví dụ để mà cụ thể hơn. Vị trí làm phó đạo diễn chẳng hạn. Ở Việt Nam thì phó đạo diễn là người thay cho đạo diễn đi ra chỉ đạo diễn xuất luôn. Nhưng mà công việc phó đạo diễn thực sự nó không phải là như vậy. Công việc phó đạo diễn là vận hành cái set đó. Phó đạo diễn sẽ là người kết nối giữa đạo diễn và tất cả các vị trí khác ở trong đoàn phim. Đó là lý do có rất là nhiều người muốn trở thành đạo diễn, đi làm phó đạo diễn là vì họ nghĩ nếu họ làm phó đạo diễn á, thì họ sẽ được đi đạo diễn, diễn viên và họ có thể trở thành đạo diễn. Nhưng mà thật ra vị trí cao nhất của nghề phó đạo diễn á, là chính là nghề làm phó đạo diễn, chứ không phải là bạn làm phó đạo diễn lâu ngày thì bạn trở thành đạo diễn. Đó là một quan điểm rất là sai. Vậy thì quan điểm nào mới đúng nếu như bạn muốn làm một người đạo diễn? Thì bạn phải làm đạo diễn. Nhưng đương nhiên nếu như mà trong trường hợp bạn không trở thành đạo diễn, bởi vì không ai may mắn để có thể làm vị trí đó. Với anh, mỗi người sẽ có một con đường đi vào nghề này khác nhau. Em cũng có thể chuyển từ làm diễn viên rồi em trở thành đạo diễn, quay phim rồi em trở thành đạo diễn, em làm sản xuất trở thành đạo diễn. Nhưng mà với anh, cái vị trí nếu mà được lựa chọn trước khi mình trở thành đạo diễn mà mình nên làm đó là làm dựng phim. Công việc chính của đạo diễn chính là kể chuyện. Và ở trong một đoàn phim chỉ có 3 người thực sự kể chuyện. Thì thứ nhất là biên kịch, sau đó mình làm đạo diễn, tức là mình kể lại câu chuyện ở trên kịch bản đó. Và người cuối cùng chính là ông dựng phim. Tức là sau khi mình có tất cả mọi thứ mình kể chuyện bằng cái việc mình dựng cái phim đó như thế nào. Tất nhiên ở Việt Nam là có những cái danh xưng, những cái nickname đi kèm với lại những người nổi tiếng. Thí dụ đạo diễn Triệu Đô. Anh có bao giờ nghe người ta gọi về mình như thế không? Sau khi mà mình có thành công của Em Là Bà Nội Của Anh. Có, thực ra mọi người cũng hay gọi anh là đạo diễn Triệu Đô. Anh thường hay nói anh không thích cái đó. Tại vì ai cũng có thể thành đạo diễn Triệu Đô hết á. Anh nghĩ đạo diễn 100 tỷ thì nó tốt hơn. Cụ thể hơn. Phim mà mình chỉ cần có doanh thu 20 mấy tỷ là mình là Triệu Đô rồi. Đúng rồi, cái đó là bây giờ xưa rồi. Là cũ rồi, ai cũng có thể thành Triệu Đô hết, đúng không? Thật ra anh không có thích đặt ra các chỉ tiêu về con số. Anh không có xem chỉ tiêu doanh thu là cái mục tiêu của mình. Cái doanh thu của một bộ phim á, nó tùy thuộc vào rất là nhiều thứ khác nhau. Và anh là một người không thích bị kiểm soát bởi những thứ mình không kiểm soát được. Ví dụ marketing hoặc là ví dụ như thị hiếu hoặc như là thời điểm. Anh nói ví dụ như bây giờ mình có một cái bộ phim rất là hay, nhưng nếu nó ra vào thời điểm hiện tại đúng không, vì vấn đề Covid xong cuối cùng nó bị thất bại. Nhưng mình không thể đánh giá vào chuyện đó, cho nên là anh không có lấy cái mục tiêu doanh thu để làm cái mục tiêu gây ra một cái áp lực cho mình, bởi vì cái đó là thứ mình không có kiểm soát được. Vậy cái bộ phim Em Là Bà Nội Của Anh á, theo anh thì anh đã phải chi bao nhiêu cho cái việc gọi là marketing? Bây giờ khi làm sản xuất thì anh bắt đầu quan tâm đến tiền, nhưng mà hồi mà anh làm phim Em Là Bà Nội Của Anh thì anh rất là ngây thơ. Anh không hề biết kinh phí của nó là bao nhiêu cho tới ngày họp báo và có một nhà báo hỏi nhà sản xuất là phim này kinh phí bao nhiêu và marketing bao nhiêu. Xong rồi tại buổi họp báo đó anh mới biết cùng lúc với các nhà báo. Thì là cái phim đó nếu anh nhớ không nhầm thì là tiền làm phim là 700.000 đô và tiền marketing hình như là 400. Lúc đó anh sốc không? Sốc chứ. Sốc chứ hả? Vậy anh có phải là đạo diễn ngây thơ nhất không? anh không biết các đạo diễn khác có ngây thơ không, nhưng mà thời điểm anh hầu như anh không có biết. Thực ra anh cũng không muốn biết, đó là việc của nhà sản xuất. Mình làm đạo diễn thì mình chỉ đòi thôi, đòi đến khi nào người ta không cho nữa thì thôi. Nhưng mà anh cũng là một nhà sản xuất nữa mà. Thì bây giờ anh mới thành nhà sản xuất. Bây giờ? Đúng rồi. Hay là bộ phim đầu tiên mà anh làm sản xuất là bộ phim nào? Tiệc Trăng Máu. Thì anh dự đoán là một bộ phim như bộ Tiệc Trăng Máu thì phải bỏ con số hơn một nửa tiền sản xuất để làm truyền thông hay là nhiều hơn nữa? Tiệc Trăng Máu thì hiện giờ thì cái kinh phí để mà làm PR marketing thật ra là không có tới một nửa kinh phí làm phim. Vậy là kinh phí làm phim nhiều. Đúng rồi. Ban đầu thì mình nhìn vào cái phim đó thì mình thấy cái phim này thực ra không có tốn nhiều tiền, tại vì toàn bộ phim nó chỉ diễn ra ở một bối cảnh. Nhưng mà trên thực tế thì để bù cho cái việc
chỉ có một bối cảnh đó thì mình phải có những thứ khác để hấp dẫn người xem. Mình phải chọn 7 diễn viên có tên tuổi. Và khi các bạn mời các ngôi sao á thì các bạn sẽ phải chi rất là nhiều tiền. Chính xác. Vậy là anh phải là người cân đo đong đếm tất cả những cái đó, thì công việc của sản xuất mà. Đúng rồi, thì đương nhiên anh không phải là sản xuất duy nhất. Một bộ phim thì có rất là nhiều sản xuất. Một bộ phim thì chỉ có một đạo diễn và có thể có đến 10 sản xuất. Thì anh chỉ là một trong nhiều cái đấy nhà sản xuất. Cái vị trí của anh gọi là creative producer, quan tâm nhiều hơn về mặt sáng tạo. Tất cả các con số thì sẽ có những cái nhà sản xuất giỏi hơn về con số. Họ sẽ quan tâm đến các con số hơn cho mình. Có nghĩa là em không biết cái quá trình người ta tìm kiếm một đạo diễn trước hay nhà sản xuất trước, cái nào là đi trước, và tại sao anh không nhận cái vai trò đạo diễn phim đó? Nhà sản xuất là người đầu tiên tạo ra một cái dự án phim. Lý do là dự án phim nó chỉ thật sự bắt đầu được gọi là dự án phim khi mà nó có một nhà sản xuất. Thì anh thì rất là thích cái dự án phim Perfect Stranger, là một cái phim của Ý và được làm lại rất là nhiều bạn ở trên thế giới. Thì khi mình xem cái phim này thì mình rất là thích và mình thấy đây là một cái phim rất là hay và nó là một câu chuyện đáng để mình kể lại. Anh cũng nói chuyện với các cái hãng phim mà anh thường xuyên làm việc chung, và nói là mọi người nên mua lại cái bản quyền và làm cái phim này. Tuy nhiên vì rất là nhiều lý do thì mọi người không phải ai cũng đồng ý làm cái đó. Thì anh rất là may mắn anh có một cái người partner làm việc chung với anh, một nhà sản xuất của anh. Anh này nói ok, bây giờ tụi mình mở hãng phim chung và mình sẽ làm cái phim đầu tiên là phim này. Sau đó mình đi tìm đạo diễn cho cái phim. Và thực ra anh rất là muốn làm, anh rất là thích nó. Nhưng mà có hai lý do là anh quyết định là không làm. Lý do thứ nhất đó là anh có một lời hứa với bản thân của mình là mình sẽ không làm phim remake. Không đạo diễn phim remake nữa. Bởi vì là sau cái bộ phim Em Là Bà Nội Của Anh á, tất cả mọi người đều nghĩ anh chỉ làm phim remake thôi. Và giống như ai gặp nói là sắp tới làm lại phim gì. Mặc dù mình nói không, phim Cô Gái Đến Từ Hôm Qua không phải là phim remake, và phim Chàng Tiếc cũng không phải là phim remake. Nhưng mà trong đầu mọi người đều luôn luôn nghĩ mình là làm phim remake, bởi vì cái phim Em Là Bà Nội Của Anh nó quá thành công và mọi người chỉ biết mình với cái bộ phim đó thôi. Cho nên nó ok, mình sẽ không có làm phim remake nữa. Sau đó thì anh cũng đi gặp rất là nhiều đạo diễn mời họ làm cái dự án này, và cũng có rất là nhiều lý do, có nhiều người hầu như là từ chối. May mắn quá là trong rất là nhiều người mình mà muốn mời thì mình không có tên anh Dũng. Mặc dù anh Dũng thì anh rất là thân. Lý do là vì anh thấy anh Dũng vừa mới làm cái phim remake xong anh cũng nghĩ là anh Dũng sẽ không có thích làm phim remake. Thế là mình thử nói chuyện với anh Dũng, xong Dũng xem phim xong anh Dũng nói thôi làm thôi. Cho anh Dũng dễ thương thế à, dễ chịu vậy luôn. Đúng rồi, xong rồi ok. Anh cũng nói với anh Dũng là nếu làm phim này em muốn mời Thái Hoàng, muốn mời Thu Trang, em muốn mời Kiều Minh Tuấn, Hứa Vĩ Văn, Hoàng Ánh. Tức là mình đưa ra một loạt tên hàng đầu và mình nói là nếu mình không mời được mấy người này thì có lẽ mình sẽ không có làm cái phim này. Thì anh Dũng nói với anh á, đây là một cơ hội rất là, anh cũng không hiểu vì sao nhiều người trước đó họ từ chối, vì đây là một cái cơ hội quá đẹp để mình có cơ hội làm việc với các cái diễn viên hàng đầu và ở nhiều thể loại khác nhau nữa. Nói về remake, em muốn quay lại một chút Em Là Bà Nội Của Anh, có nghĩa là có thể đó là dự án remake cuối cùng của anh đúng không? Trong tư cách đạo diễn, điều gì theo anh nghĩ đã làm nên thành công của Em Là Bà Nội Của Anh ở phiên bản Việt hóa? Tại vì để mà remake một bộ phim nước ngoài về Việt Nam, nó phải có yếu tố mà người Việt Nam coi người ta hiểu. Thì cái yếu tố nào của anh đã làm cho khi anh thấy được cái thành công rồi, anh có nhận ra được? Anh tạm gọi nó là phim quốc dân. Cái câu chuyện của nó có thể liên hệ với tất cả mọi lứa tuổi, mọi tầng lớp khán giả. Có những bộ phim sẽ đánh vào một đối tượng khán giả nhất định, cái lứa tuổi khán giả nhất định. Nhưng mà với Em Là Bà Nội Của Anh á, nó là một câu chuyện ai cũng có thể nhìn thấy mình hoặc là những người thương của mình ở trong cái bộ phim đó. Yếu tố Việt Nam ở trong bộ phim đó đối với anh phải thêm bao nhiêu phần trăm cái gia vị Việt Nam? Khi mà anh nhận cái kịch bản phim đó, anh không có xem nó là kịch bản phim Hàn Quốc chút nào. Giống như là một ai đó gửi cho mình một cái kịch bản và mình đọc cái kịch bản phim đó thôi. Thì thật ra khi mà nhà sản xuất Hàn Quốc họ làm, thì một trong những yêu cầu của họ nói là tôi muốn cậu địa phương hóa cái phim này, phải có yếu tố Việt Nam nhiều hơn. Xong cái anh nói với họ là nhưng mà nếu như đây là phim mà người Việt đóng, nói tiếng Việt, hát tiếng Việt, ăn đồ ăn Việt, chỉ chừng đó thôi nó đã trở thành một phim Việt Nam rồi. Nhưng mà đương nhiên họ sẽ đòi hỏi nhiều hơn. Thì sau đó anh nói ok, bây giờ âm nhạc thì với mình đâu là nhạc Việt Nam nhất? Thì anh nói nhạc Việt Nam là nhạc Trịnh Công Sơn. Cho nên là 2 bài trong cái phim đó là 2 bài của nhạc Trịnh Công Sơn. Tất cả người Việt Nam đều có thể nghe nhạc Trịnh Công Sơn, hát nhạc Trịnh Công Sơn và yêu nhạc Trịnh Công Sơn. Và hiểu được và hiểu theo cách của họ. Đó là nhạc quốc dân đó. Đó là cái mà nó sẽ tạo nên cái linh hồn Việt Nam. Và cái câu chuyện ở bên trong đó, ví dụ như câu chuyện quá khứ của bà Đại trong đó, một người phụ nữ hy sinh vì con, đó là câu chuyện của tất cả những người phụ nữ Việt Nam.
câu chuyện của mẹ anh, câu chuyện của bà anh. Và anh nghĩ bất kỳ một người nào khi mà họ kể về mẹ của họ, đa phần họ đều nghĩ đến cái sự hy sinh đó. Và mình cũng thấy được một cái yếu tố lịch sử của đất nước của mình cũng trải qua rất là nhiều cái giai đoạn biến cố. Và sau cùng thì là mình hơi trendy một chút xíu. Ở các cái phiên bản phim khác này họ chọn Audrey Hepburn là một biểu tượng cho vẻ đẹp đã bị đánh mất. Thì ở phiên bản này Audrey Hepburn chẳng có liên quan gì đến người Việt cả. Ai mới là hình ảnh của một cái vẻ đẹp Việt mà làm cho mọi người rung động, đúng không? Thì anh nghĩ đến cô Thanh Nga. Thì cái đó là cái mà nó khác biệt với những cái phiên bản khác. Nhạc Trịnh thì có phải là từ cái dự án này anh mới nghĩ đến là mình cần phải làm cái gì đó nhiều hơn cho nhạc Trịnh, hay là cái dự án Trịnh và Em nó đã trong đầu anh từ rất lâu rồi? Cũng không hẳn, vì cái phim tốt nghiệp của anh Galaxy cũng cho anh tiền làm phim, sau đó anh có một mối nợ ân tình với hãng Galaxy. Rồi sau đó Galaxy muốn anh làm một phim musical mà trong đó sử dụng tất cả các nhạc của Trịnh Công Sơn. Lý do mà họ muốn mời anh là thứ nhất là vì họ thấy anh làm phim Em Là Bà Nội Của Anh sử dụng nhạc Trịnh Công Sơn rất là tốt, và thứ hai là họ xem phim Cô Gái Đến Từ Hôm Qua và họ thấy tính âm nhạc ở trong cái phim đó này. Nhưng mà khi mà ngồi làm thì ban đầu họ chỉ muốn làm một phim rom-com, một chuyện tình nào đó, đôi trai gái nào đó, và trên đó mình dùng nhạc của Trịnh Công Sơn. Ủa nếu vậy thì phí quá. Thì đấy, xong rồi anh mới nói ủa nhưng mà nếu như mình dùng nhạc Trịnh Công Sơn thì thôi, tại sao mình không làm phim về cuộc đời của ông luôn, bởi vì với anh á cuộc đời của ông quá nhiều thứ hay ho, đúng không? Mà tại sao chưa có một ai dám đụng vào? Em biết cái câu chuyện mà nếu như mình thấy có một cái ghế ngồi mà trong một cái đám đông mà có một cái ghế ở một cái chỗ tốt mà không ai ngồi thì nó luôn luôn có lý do, đúng không? Đúng. Tại vì cái nó gọi là too good to be true, đúng không? Dạ. Lý do là gia đình của Trịnh Công Sơn rất là khó tính. Khi mà anh đến gặp gia đình, anh đến gặp chị Trịnh Vĩnh Trinh, và anh Trực, chồng chị Trinh là người giữ cái gia sản âm nhạc của anh Trịnh Công Sơn, của chú Trịnh Công Sơn. Thì anh Trực anh nói là có nhiều người đến gửi kịch bản và rất là mong muốn làm, gia đình không có đồng ý vì họ không thấy đó là một dự án tốt. Thì anh là một người quan điểm đó là ok, mọi người sẽ nói là không làm được đâu. Ok, những người khác không làm được không có nghĩa là mình không làm được. Mình phải gõ cửa, mình phải thử. Đến cái thử mình làm không được thì lúc đó mình nói ok thôi làm không được. Nhưng mà nếu như mình không thử thì mình sẽ không bao giờ biết được là mình có làm được hay không, và sau này mình sẽ ân hận về điều đó. Em thấy anh có một cái sự liều lĩnh, gọi là liều ăn nhiều em. Liều ăn nhiều và rất ngây thơ nữa. Thật ra anh nghĩ là vì ngây thơ thì mình mới dám liều. Thì khi mà anh nhận lời làm cái đó, cái phim Trịnh Công Sơn xong thì anh Nguyễn Quang Dũng là bạn của gia đình, dạ, là người đã giới thiệu anh với gia đình, đã nói với anh là thằng Linh nó quá liều. Anh liều quá, anh không bao giờ nghĩ tới cái chuyện là nếu mà làm không được, hay là có bao giờ anh nghĩ tới một câu chuyện là một bộ phim đối với anh là rất hay nhưng nó lỗ thì sao? Đó là chuyện của nhà sản xuất. Anh Anh làm đạo diễn thôi. chưa có một ai dám nói câu đó. Nếu như anh làm đạo diễn thì anh không có quan tâm đến chuyện tiền người ta đã bỏ ra bao nhiêu. Đó là việc của sản xuất phải làm. Một nhà sản xuất giỏi sẽ tìm cách để xử lý. Đương nhiên có những đạo diễn mà ra làm là họ nói tôi cần chừng này tiền, và một nhà sản xuất mà nếu như nói là mình không có tiền, thôi cắt cái đó đi, bỏ cái đó đi, thì cái công việc của nhà sản xuất đó quá dễ. Một nhà sản xuất giỏi đó là khi đạo diễn nói và bây giờ không có đủ tiền thì nhà sản xuất hoặc là đi tìm đủ tiền để làm. Hai là làm sao thuyết phục một cách logic với đạo diễn là ok, mình vẫn có thể làm được chuyện này nếu như mình đồng ý compromise với những thứ khác. Anh ví dụ như anh làm phim Tuyệt Trăng Máu, anh Dũng nói bây giờ mình phải có anh Thái Hòa, mình phải có Thu Trang. Có một cái giai đoạn là tụi anh nghĩ là tụi anh không thể nào có được họ hết. Trước đó anh mời anh Thái Hòa một cái dự án phim khác, anh Thái Hòa nói nhưng mà Linh ơi, bây giờ anh thật ra muốn đi làm đạo diễn, anh không muốn làm diễn viên. Anh thấy mấy cái phim vừa rồi anh làm anh không happy, anh không có thấy anh muốn có cái gì đó đem đến cho anh nguồn cảm hứng mới. Khi mà anh đi mời anh Thái Hòa trong cái dự án này á, là anh nằm ở trong một tâm thế là anh Thái Hòa sẽ từ chối. Vậy làm sao để anh đồng ý? Anh không biết lý do thật sự vì sao anh Thái Hòa nhận lời đồng ý. Anh với anh Dũng hai anh em đi gặp anh Thái Hòa để mời anh Thái Hòa, và anh với anh Dũng hai anh em bạn tính kế mình sẽ nói cái này cái kia vân. Sau đó tụi anh đến cái buổi đó và ngồi nói chuyện. Thì đôi khi nó nói những cái chuyện linh tinh ở đâu trên trời dưới đất gì đó, không có liên quan gì đến chuyện làm phim hết. Hôm đó có anh Trinh Hoàng nữa, thì trong lúc đang ngồi nói gì đó
thì anh vẫn ngồi bấm điện thoại, xong đó anh Hoàng mới nói đó nè, nhìn lên là mọi người bây giờ cứ đi ăn tiệc đi chơi với nhau là lúc nào cũng cầm điện thoại, không có bỏ điện thoại xuống được miếng nào hết. Rồi dụ người ta vô đúng chủ đề luôn. Đúng rồi, đúng cái bối cảnh phim luôn đó thì đó, xong rồi mình mới nói thì chê gớm thì cái này là kịch bản luôn, đúng là đạo diễn làm kịch nhưng bản. mà cái này là không phải là kịch bản, đó là cái mà tụi anh không có tính trước. Xong anh Hà nói anh nhớ rồi, bữa trước Linh có kể anh nghe cái này rồi, thôi anh nói này nè, hồi nãy lúc mà tới trước khi tới đây nè, anh bước ra khỏi cửa nhà xong tự nhiên có con gián bay vô người anh hất con gián đó, cái xong rồi anh mới nghĩ ồ, gián bay vô người là điềm đó. Em có biết gián bay vô người Có là điềm gì không? Có tiền Đó. là tiền vô Đó, xong anh Hà anh nói anh không biết, xong anh Hà nói gián bay vô người là có điềm, là có tiền vô đó. Anh nghĩ là cái phim này mà làm là có tiền vô đó. Linh nên ok anh tâm linh vậy luôn đó hả? xong anh chưa nói ủa giờ là xong rồi hả, xong rồi đó, xong mình chưa kịp coi như tất cả những thứ mình chuẩn bị để mình chào mời vậy đó, nó không còn ý nghĩa nữa, bởi vì giờ mình không bằng một con gián này. Em không biết là em có nên tin anh hay không, cái kịch bản này nó quá xuất sắc. Xong anh nghĩ mai mốt mà anh đi mời thấy diễn viên khác chắc anh phải mang gián đến. Anh không biết các nhà sản xuất khác thì sao, vì anh là một đạo diễn và anh đi làm sản xuất thì quan điểm của anh là mình phải bảo vệ được cái tầm nhìn của đạo diễn. Dạ. Và mình phải làm sao để đạo diễn họ có thể kể được cái câu chuyện theo cách của họ. Sẽ có rất nhiều người không đồng ý, cũng có rất nhiều người sẽ đồng ý. Mỗi nhà sản xuất phải có một cái cách Dạ. làm khác nhau. Ví dụ như trong Tiệc Trăng Máu cũng có một diễn viên cũng đã làm sản xuất. Ôi, phim đó có rất nhiều diễn viên làm Một trong những những người. Dạ. Quan điểm về sản xuất của anh với lại người đó sẽ trái ngược nhau hay không? Theo anh dự đoán. Anh không nghĩ vậy. Anh cực đưa rồi hả? Anh nghĩ vậy à? Anh nghĩ là sẽ giống nhau à? Anh nghĩ chắc có phần nào tương đồng. Vậy thì chúng ta phải hỏi thử thôi. Ok. Vậy thì xin mời chị Thu Trang. Hello. Hello. Chào chị, Đây, welcome. bên tay này mới đúng Dạ. em rồi. Mời chị đến với Bar Stories. Em có làm một cái món nước cho chị. Cheers. Cheers. Hai anh em nãy giờ cũng đang nói về rất là nhiều thứ, nhưng mà cái điều mà em lấn cấn nhất đó là đạo diễn á, mà nói cái gì sản xuất phải làm cho bằng được, chứ không có chuyện là sản xuất là phải cắt bớt để giảm chi phí, để giảm tiền. Làm gì để không phải là một nhà sản xuất giỏi. Anh Linh nói là đúng á, tại vì cái quan trọng là cái mood của người đạo diễn. Giống như là người đạo diễn đó là nghĩ là bối cảnh này nó phải hợp với là cái phim của mình, nếu mà không có bối cảnh này nó sẽ không có ra được cái nội dung như mình mong muốn, hoặc là cái nhân vật này phải là người diễn viên nó đóng. Nhà sản xuất mình phải đáp ứng đủ những cái yêu cầu đó của đạo diễn thì mình mới có thể tạo cái mood. Thứ nhất là tạo cái mood cho cái người đạo diễn đó làm việc. Thứ hai nữa là mình cũng muốn tốt cho cái bộ phim của mình. Nhưng cái đó là đúng, cái đó là đúng. Nhưng đôi khi nếu mà cái gì mà nó bay cao quá mà mình cảm thấy là nó kinh phí nó đội lên quá nhiều mà mình cảm thấy mình không thể nào mình đáp ứng được thì mình có thể năn nỉ cái người đạo diễn đó có thể là giảm cho mình bớt chút xíu hay không, rồi cái đó là do nhà sản xuất với lại đạo diễn thương lượng với nhau, nhưng mà vẫn phải đáp ứng cái yêu cầu của đạo diễn. Bản thân em, ấn tượng của em đầu tiên mà em cảm thấy là em rất thích đó là chị 13 từ YouTube. Nhưng mà người ta nói là khi mà làm YouTube á, nó khác hoàn toàn với lại lên điện ảnh. Đúng rồi, cái đó là mình phải công nhận chứ. Tại vì mọi người xem thì cũng thấy là web drama nó có cái phần găng hơn. Còn điện ảnh phải bị kiểm duyệt nhiều hơn. Đúng rồi, cái phần điện ảnh thì mình phải trong một cái khuôn khổ. Đi xem phim mọi người về hỏi tại sao giang hồ là có thể cầm cây cầm gậy đánh không mà không có cầm hàng nóng. Thì mình cũng rất là từ tốn thôi. Mình cũng nói là do mình phải làm trên cái khuôn khổ của cái cục kiểm duyệt, cho nên là mình không thể nào, cái đó mình nói thật, chia sẻ thật, mình không thể nào mà cầm hàng nóng đồ này nọ. Cái cầm cây thay vì cầm hàng như vậy nó có đủ đã không? Theo cái của diễn viên của mình và theo cái mood phim của mình thì nó vẫn ok, nhưng để mà làm mà nó thẳng thừng thì làm web drama nó vẫn đã hơn. Nhiều tự do hơn. Nó tự do hơn, nhưng mà ngay cả coi cái web drama của chị cũng trong cái khuôn khổ đó. Mình coi vậy thôi nhưng mà thật ra nó vẫn có một cái thông điệp, vẫn có ý nghĩa, vẫn trong cái khuôn khổ mà mình không có bung xõa ra hết. Mình không có phải là muốn làm gì làm. Tại biết sao không? Tại vì mình bị mang cái danh là mình là nghệ sĩ, chứ không phải là mình là một cái bạn trẻ mới muốn làm gì làm.
thì mình không được đánh mất cái điều đó, cho nên tất cả những sản phẩm mình đều ở trong cái khuôn khổ nhất định hết. Làm cái chị 13 mà cái web drama đó anh, thật ra lúc đó là em cũng rất là quan ngại mình làm ở trên phim điện ảnh là nó sẽ không được, cho nên là mình mới làm trên cái web drama. Thì khi mình làm thì mình thấy là hiệu ứng của khán giả rất là tốt. Thì cũng rất là may mắn khi mà bên Galaxy á, chị Hương á với lại chị Hoa thì nói cũng thích cái phim đó, cũng có xem mà hai người đó không có xem cái web drama của em, thì cũng thích cái phim đó quá đi, thì cái mới gặp em để mà nói là mình có thể đưa cái này lên trên điện ảnh. Em cũng ngại, em nói dạ chắc không được đâu hai chị, bởi vì em nghĩ cái đề tài nó vậy nói không, mình phải làm trong cái khuôn khổ để cho có thể ra rạp được. Thì lúc đó em mới biết và mình mới làm tịnh chỉnh rồi sửa, giống như là cũng tham khảo rất là nhiều ý kiến của những người lớn. Nói chung là cũng gian nan cái phần đầu của em. Như vậy lúc đầu là web drama là một cái để làm để đả cái nư của chị. Đúng rồi. Vậy nếu mà không có điện ảnh thì sau web drama chị dự định cái gì? Từ hồi lúc mà còn trẻ măng đó anh, cái thời mà em còn bây giờ trẻ vẫn còn trẻ mà. Thì bây giờ là hơi trẻ thôi. Còn cái thời mà em từ trẻ măng mà chưa có tên tuổi và cũng không có ai biết em là ai hết, mà không biết tại sao trong cái con người em á, một người diễn viên thì sẽ mong muốn được nổi tiếng. Em cũng mong muốn đó, nhưng mà cái mà em thích nhiều hơn lại là cái con đường sản xuất. Em cũng không hiểu, em cũng không hiểu tại sao là em cứ muốn là sau này em sẽ làm một bộ phim và em có thể kiểm soát hết mọi thứ ở trong tay, giống như là em có thể mời diễn viên, em có thể hồi đó thì mình không có nghĩ là kiếm tiền bằng cái nghề sản xuất, mà mình nói là mình có thể mời diễn viên này mình thích thì mình hợp vai, tại vì hồi xưa mình đi casting á, bị rớt hoài mà xấu quá đó anh, mà đôi khi mình cảm thấy cái vai người ở nó hợp với mình. Người ở thì không có cần phải đẹp, đúng không Dustin, mà vẫn rớt anh. Rồi khi mình xem một cái bộ phim, xem một cái sản phẩm, mình cũng thấy thì cái người này không có hợp cái vai này, tại sao mà mời vô vậy, là bị hư cái sản phẩm. Thì tự nhiên trong đầu em là em muốn làm sản xuất, đúng rồi, để mà được, đúng rồi, làm những cái gì mà mình thấy mà mình không làm được. Vậy cơ mà chị có cái biệt danh được mọi người đặt là Hoa hậu làng hài. Cười vô mặt chị đó em. Gọi cái Hoa hậu làng hài ở đây là hồi xưa là em đóng mấy cái tiểu phẩm, đóng vai Hoa hậu, đóng mấy cái tiểu phẩm hài. Mình phải biết cách để mình xây dựng một cái thương hiệu cho mình chứ, đúng không? Thì anh nghĩ là Trang rất là thành công trong việc xây dựng cái tên Hoa hậu làng hài. Không, thật sự. Bây giờ là người ta không còn gọi là Hoa hậu làng hài mà người ta gọi là chị 13. Đúng rồi. Nhưng mà em thích cái chị 13 hơn, hoặc là thích cái nhân vật hơn. Bởi vì cái đó là mình thật sự tạo ra. Đúng rồi, hay là giống như hồi cái khoảng thời gian trước nữa người ta gặp em, ta kêu mẹ mưa. Biết đâu sau khi mà cái tiệc trăng máu ra, người ta sẽ kêu chị một cái tên khác nữa thì sao? Nữ thi sĩ Thu Quỳnh. Đúng rồi. Mình có thể bật mí một chút về tiệc trăng máu vai chị Thu Trang được không ạ? Thì trong phim là Thu Trang đóng vai nữ thi sĩ Thu Quỳnh, fan hâm mộ của nữ thi sĩ Xuân Quỳnh. mê Xuân Quỳnh. Vậy thì cái lúc mà anh thuyết phục nữ thi sĩ Thu Quỳnh nó có khó khăn không? Khó là vì nữ thi sĩ Thu Quỳnh quá bận rộn với rất nhiều dự án. Phim Tiệc Trăng Máu khi mà mời Trang á, là lúc đó là Trang đang quay cái chị 13. Mà trước cái chị 13 là đang quay cái Đôi mắt âm dương mà họ Tết này phát. Vừa quay cái Đôi mắt âm dương xong là chỉ có 1 tuần 2 tuần sau là qua cái chị 13. Mà Dustin biết không, khi mà mình chuẩn bị vô một cái dự án điện ảnh á, thì cái thời gian tiền kỳ của nó rất là dài. Khi mà mình đóng cái Đôi mắt âm dương là đã hơi bị liều lĩnh. Tại vì đó là cái thời gian tiền kỳ của chị 13. Trong lúc mà đang quay chị 13 thì nhận được cái lời mời của Tiệc Trăng Máu, thì có nói là chắc không tham gia được, bởi vì sợ là về hình như là 2 ngày hay 3 ngày sau là nhảy qua cái phim này rồi, là thời gian nó quá gần quá ngắn, cho nên là sợ là mình không có đảm đương nổi cái vai. Thì anh Hoan nói khi nào em về Sài Gòn đi thì cho anh một buổi hẹn. Thì ra thì anh em cũng gặp nhau nói chuyện, thì nói là em xin lỗi anh, tại vì em mê lắm, em thích lắm, nhưng mà em phải có thời gian em xả cái vai ra trước, xong em mới nạp cái mới vô được. Anh nói không sao em, tại vì mình có thời gian chuẩn bị và tập kịch bản. Mà chị theo như chị thấy là cái phim điện ảnh đầu tiên mà tập mà kỹ như vậy. Bao lâu ạ? Rồi anh đi ra Vũng Tàu 1 tuần. Mà trước đó nữa anh, trước đó là mỗi ngày là đều lên công ty từ sáng tới chiều, chiều đọc kịch bản mà đâu còn 10 mấy ngày. Xong rồi ra ngoài Vũng Tàu mà có bối cảnh ở ngoài Vũng Tàu là bếp, ăn rồi phòng khách rồi là tập như thiệt. Thì anh Hoan nói là không, em sẽ có khoảng thời gian đó, cho nên là em đừng có lo, thì mình mới dám nhận. Và có hỏi là diễn viên đã
ký hết chưa anh? Tại vì mình nghe cái dàn diễn viên mình mê quá. Mà em biết là khổ lắm, tất cả các diễn viên này khi tụi anh đi gặp tất cả các Đúng diễn viên, tụi anh nói là trong phim này mình sẽ mời Thu Trang, Thái Hoàng, Trần Minh Tuấn, Kitty, Hứa Văn, Hồng Anh, Đức Thịnh. Ai cũng nói ủa mấy người kia Ký chưa? tôi hỏi rất bình thường, tôi hỏi rất bình đúng không? thường. Mà ai cũng nói nếu như người kia ký thì mình ký. Làm nhà sản xuất thì mình phải nói là mấy người kia ký hết rồi, vậy chỉ còn chờ có anh, mình chị, mình em thôi. Bạn Quang cũng vậy đó, Quang em gặp Kiều Tuấn với anh Quang Dũng á, Kiều Tuấn nó mới nói em ủa vậy tính ra lúc đó bà chưa ký. Chưa ký quay xong rồi còn Cái đầu người tiên cho. Tuấn là quá nghi hơn. Nói là mọi người ký hết rồi, xong rồi tôi nói mọi người ký hết rồi. Trời ơi, chắc tức lắm. Tức lắm. Khi anh làm sản xuất anh rất là muốn đi vào đạo diễn, muốn nó thành hiện thực. Thì ví dụ như phim này á là anh Dũng nói là phải mời Thu Trang, cho nên là lúc mà Trang nói là Trang bận á là tụi anh phải ngồi xem lại lịch, xong mà nói bây giờ mình làm sao, xong rồi mình phải xê xích lịch. Thật ra tụi anh cũng có lùi lịch quay, nên lùi lịch quay cho nên là cái ngày quay cuối cùng là ngày 30 Tết luôn đó, đúng không? 29 Tết. Chúng ta sẽ đến một cái phần rất là máu lửa, đó là trò chơi thà chết còn hơn. Gì cái trò chơi gì nghe ghê em Và bây giờ chúng ta sẽ nói lời tuyên thệ. Tôi Dustin chấp nhận luật chơi này. Tôi Phan Gia Nhật Linh chấp nhận cuộc chơi này. Anh dễ dãi quá. Thôi đã lỡ chưa tới đây rồi, không lẽ đứng dậy đi về. Tôi Thu Trang không chấp nhận cuộc chơi này. Nhưng mà vẫn phải chơi. Tại chị đã ăn hết cái dĩa rồi. Nếu mà lỡ ăn rồi giờ biết sao. Theo bạn, một format TV show nào đã rất thành công ở nước ngoài nhưng khi mang về Việt Nam lại trở thành một phiên bản lên? Tranh nghĩ nhiều à. Có nha. Nhưng mà chết rồi em mà nói là Bị ghét thôi em. không, em là một đứa rất ngây thơ, rất là giống anh Thành Linh. Anh Linh cũng ngây thơ rồi em ơi. Vậy hả? Vậy thôi muốn. Few moments later. Nhà nào mà sụp rồi ta? À giờ nó đang tính coi nhà nào mà sụp rồi Để không mà- có ảnh hưởng đến mối Thì đúng quan hệ. rồi, đúng không? À. Có cái tên nào không nhắc giùm coi. Tự nhiên nhiều khi người ta sụp ở chỗ này, tâm nó xây lên chỗ khác. Đúng Người ta cũng rồi. nhớ bộ thông tin mà. Trời ơi, đứng giữa một bên là thôi em sợ creative của em sẽ phạt em là tại sao ngu quá vậy? Tại sao lại nói như vậy? Thôi vậy em muốn chị chọn cho em đi. Thôi đừng có nhìn, chị nhìn bây giờ chị nhìn. Bây giờ nước nào cũng như nước nào đúng không? Làm Đúng. sao nè em nhìn đi, y chang nhau nè, đúng không? Đúng. Nhưng cái ly này nó có vết nứt rất dài. Nó là cái vết của cái gốm. Chị nghĩ nó là nước thánh. Thánh thiệt. Thiệt luôn hả? Thấy em hay không? Sao hay quá vậy? Anh hãy chỉ ra một hoặc nhiều lỗi mà phim điện ảnh Chị 13 hoặc là web drama Chị 13 đã mắc phải. Anh mà chỉ ra là em còn cảm ơn anh nữa, em nói thiệt em sẽ rút kinh nghiệm. Trước khi em đến đây thì Dustin có hỏi anh là tại vì hồi xưa anh làm phim phim anh chê phim rất là nhiều, nhưng mà sau này khi anh làm đạo diễn rồi thì anh nói anh không có chê phim đồng Bớt nghiệp, chê lại. không có chê một cách công khai. Còn nếu như mà nếu muốn chê đó, hoặc là mình không nói, hoặc là mình sẽ nói thẳng với cái người đó luôn. Cho nên thật ra với anh chuyện này nó cũng dễ, là tại vì em ngồi đây, anh không có phải là anh đi lên Facebook của anh xong anh ngồi anh viết anh chê, đúng không? Còn nếu anh có làm đó anh Em lóc anh luôn á. Nhưng mà thà nói thẳng như Thà thế nói đó. thẳng thôi. Ngoài độ như thế nào. Đúng rồi, chứ mà lên với Facebook lại nói bây là giờ lóc cái phim đó luôn. nó cũng ra lâu rồi, giờ anh có nói Đúng cũng có rồi. sao đâu, đúng không? Dạ. Cho nên là anh sẽ chọn anh nói. Trong phim có nhân vật của Diệu Nhi đóng. Xin lỗi tất cả những người nào mà chưa xem phim này, bây giờ sẽ đến một spoil, tiết lộ nội dung. Tại cái nhân vật của Diệu Nhi toàn là Chris thôi. Cái phim Chị 13 là Chris quẹo cổ luôn em. Đang xem giữa chừng xong rồi hóa ra người ấy không phải là người mà mình nghĩ. Diệu Nhi là đóng vai một em ngây thơ đến gặp chị 13 xin làm gái, xong rồi sau đó Tin được vô ngành. được vô anh. Cuối cùng là cô này là người phía bên kia gì anh không biết, nhưng mà sau đó đến vô trong phim này thì Diệu Nhi vẫn là đàn em của em. Trong phim này có một phe khác đối lập với phe chị 13 là Huỳnh Đông đứng đầu cái nhóm đó. Đúng. Đến giữa phim lật mặt, hóa ra Diệu Nhi là người của phe Huỳnh Đông, thật ra là tôi mới là người của phe này, phản lại chị 13. Xong nó trời ơi không ngờ như vậy. Xong lát sau cô đó hóa ra vẫn tiếp tục phản Huỳnh Đông luôn, hóa ra cô chính là cảnh sát.
Mà cô này mỗi lần mà cô phản á, là cô đi mét. Mình tưởng là cô sẽ là gây ra một chuyện gì gớm, mà lần nào cô đi mét cô cũng fail hết rồi. Chị 13 nói, tao biết mày phản từ đầu rồi con. Hồi nó đến Huỳnh Đông, cô này hóa ra làm cảnh sát không, nghe hết âm mưu của Huỳnh Đông, xong rồi kiểu văn bậy để bắt Huỳnh Đông. Xong rồi nữa cô Huỳnh Đông ấy, tao biết mày phản từ đầu rồi con. Xong mình nói, ủa cái nhân vật gì đâu mà đi phản khắp nơi mọi chỗ. Cuối cùng là sao? Chứ bây giờ chị uống thì anh uống. Ủa là sao, ví dụ mà anh nói là chị phải uống Đúng hả? rồi. Chị giận không? Em về em lắp Facebook rồi. Anh đùa. Ủa vậy Em đâu là người không? hỏi mà chị không uống. Đúng rồi, đâu uống. Nhưng mà em đâu. có Không công có nhận với chỗ anh đó như vậy đây. không? Là anh tức là nó là về mặt chức năng nhân vật thôi. Cái nhân vật của Diệu Nhi là cảnh sát từ đầu. Em không hề biết nó là cảnh sát. Thì đúng rồi. Và khi mà theo em thì khi mà bên kia cái phe mà hắc hổ là phe của Quỳnh Đông á, thì là Diệu Nhi qua bên kia là theo cái lời dặn của bà 13 là đi qua bên kia làm tay trong. Thì khi mà bắt được hắc hổ thì Diệu Nhi về phe chị 13 lại. Khi mà lộ mặt ra là làm cảnh sát á, là bà 13 bà cũng hết hồn á, nhìn con nhỏ này rất là Hóa ra cũng là cảnh hóa sát. là tại sao nói là cảnh sát, nhưng mà khi mà bắt hắc hổ về là cũng bị fail, thất bại là tại vì hắc hổ là gài cục tay, không biết là gì cảnh sát luôn mà đang gài bà 13 thôi. Anh thấy thật ra phim chị 13 rất là giải trí mà. Dạ đúng. Anh xem rất là Trời giải trí. ơi, series web drama mà em coi hết mà em khóc. Ủa khóc Em hả? khóc khi mà Diệu Nhi với chị khóc. Tại vì em là một đứa em là một đứa dễ khóc. Nhưng mà khóc được trong một bộ phim nó phải có lý. Cảm ơn em. Rồi. Rồi anh chọn cho em một ly trước đi đã. Ly cuối anh, ly cuối. Ly này ha. Trời ơi. Chị nghĩ gì đây là ly gì? Nước Thanh. Sao chị không thương em? Ủa mắc gì thương em? Tự nhiên em mời hai người tới đây em hành hạ từ nãy giờ em bắt câu hỏi rồi Hành giùm hạ lên thôi. ra. Chị ăn hết cái dĩa rồi mà. Hành hạ chị ăn hả? Thì tính toán với em. Tính toán với em nhỏ làm gì, em nhỏ nhất ở đây mà. Lao thử coi. Nước lọc. Nước lọc. Bây giờ tới ai? Tới anh hỏi chị. Em muốn câu nhẹ nhàng hay là câu vui vẻ? Em thì em thấy sao cũng được hết á. Tại vì mình còn làm việc với nhau dài dài, cho nên là anh làm sao coi được á anh làm. Dự án phim nào hoặc một chương trình truyền hình nào mà bạn hối hận vì đã nhận lời tham gia? Chỉ là hối hận thôi mà, chỉ là cảm xúc thôi chị. Cảm xúc thì nó rất là cá nhân. nó không có. Anh ơi, Thì anh cũng biết mà. thì anh biết anh hỏi em câu Ủa biết luôn đó. hả? Anh biết anh hỏi Là em có câu đó. nhậu sáng 1 giờ đêm qua và những nhậu khác. Nhưng mà bây giờ nếu mà em nói ra thì hơi bị kỳ đúng không anh? Rồi, Tại dạ. vì chưa có Không, ra nhưng mà thì- chị cũng có thể nói một chút để cho sau này tương lai của chương trình Việt Nam nè, của điện ảnh Việt Nam nó đi lên. Chứ mình không có thể mình giếm để mà nó đi xuống hoài được. không, cái này là do thời thế thôi. Nó xuất hiện không đúng lúc thôi. Thôi em chết. Chưa. Rồi, anh ơi chọn đi anh. Thôi anh sẽ chọn đại thôi. Chọn đại thôi, Chọn đại, đúng không biết rồi. cho chọn đại luôn đó. Em luôn đúng không? Cái này anh cho chị Dạ, chọn. chọn. nha. Anh cho chị Nhưng mà chị chọn. không có được nhìn. Chị cầm vô và chị bóc lên thôi. Cái này. Cái này là em tự chứ không phải anh đâu nha. Không biết cái nụ cười đó là Vậy đó. gì. Trời Hai ba ơi. nè, 1, 2, 3. Đường đúng không? Hay là nước? Tôi không biết. Trời ơi. Thì phải biết để biết có còn cái gì chứ. Trời ơi, chơi mà chơi như vậy. Nước miếng. Tên một bộ phim điện ảnh Việt Nam mà bạn cảm thấy hối tiếc vì đã bỏ tiền mua vé xem phim. Tôi biết chắc chắn có. Có. Chắc phải kể là tới ngày mai luôn á. Ok. Nhưng mà có dám kể hay không? Em nói thiệt là sau khi nói chuyện với anh chị thì em biết là trên đời này nó còn có chân lý. Ủa? Nó nói cái gì? Vậy? Nó Vậy nói nè. gì mà? Phim dở là có thiệt. Ai từ Ủa? chối gì nó đâu? Đúng ai nói rồi. Đúng rồi. Bộ phim đó em đi là em bỏ về nửa chừng luôn. Em không thích cách diễn xuất trong bộ phim của những nhân vật chính thôi. Chỉ là em không cảm được thôi. Bạn không thích hết mấy diễn viên trong phim đó? Không. Kể hết tên mấy diễn viên Không đó ra. hề. Anh này nó nát quá. Đó, bộ phim Vệ sĩ Sài Gòn. Mình là một khán giả thì mình có quyền sáng suốt và mình có quyền lựa chọn cho mình, đúng không ạ? Nếu mà mình nói thì có gì đâu sai. Đúng rồi. Anh chỉ nói vậy gu thôi, của bộ mỗi người phim đó nữa. thôi. Dạ, gu của mỗi người. Bản thân em là một đứa không thích phim hành động rồi. Có thể đó là tại sao em bị bias.
Hay gì nó không có phim chị 13. Không, chị 13 là em mới nói xem khóc khóc luôn Nó kìa. coi mấy drama. có drama thôi. À. Không xem bản điện ảnh hả? Chuyện điện Nó ảnh thấy chưa? chưa? Mất một ghé. Một ghế. Cho nên tháng 12 chị 13 2 là em phải đi ra rạp xem nha. Dạ, tất nhiên. Trước tháng 12 còn có tiệc trăng máu nữa nha. Tháng 8 Thì chăn máu em sẽ đi xem. em coi tiệc trăng máu chừng em yêu chị luôn á. Phim á chị sexy lắm á. Trộn mấy quà chị đâu nổi chị. Vậy thì bây giờ ok. Vậy là ai uống? Em, Chị uống chứ em trả lời rồi mà. chị không thích câu trả lời của em. Ủa gì kỳ vậy? Bộ phim mà em thích mà. Cười quá, chị không có thích câu trả lời Chị của mắc em. cười quá. Ừ, em rồi đó, Thì chúng ta anh- cười hoài anh lên thôi chứ uống giờ. đi. Ủa liên quan gì tới anh? Hay hai chị em cùng nhau xe đi. Thôi không. Thôi kệ, em trời mình có chơi có chịu Nãy giờ á. là ba cái chung lùng đó là chưa ai uống. Ủa quên á, nãy giờ mình không để ý tới nó. Dạ, em mời chị giữa ba cái chung thì chị lấy cái ở giữa đi. Giữa ha. Dạ. Chà, được. Không được ấy nha. Ủa làm sao người ta biết được còn bao nhiêu? Không biết. Vậy lát nữa chị phải công bố là chị đã Sau uống khi ba. hết xong rồi. Đúng rồi, Ok, ok. Em có nhớ không? Nhớ Chị chứ. sợ nhiều khi đến lúc đó em xỉn quá rồi em đâu nhớ được. Bao nhiêu đây mà em xỉn. Đâu là cái tên đầu tiên trong danh sách các diễn viên mà anh muốn mời tham gia trong các dự án phim của mình? Diễn viên mà mình muốn mời cái tên đầu tiên nó hiện lên á, thì nó lại rất là tùy thuộc vào từng dự án phim. Nhưng mà cái người mà anh nghĩ là nó ngôi sao của anh á. Nàng Đó. thơ của anh á. Đúng rồi. Thì anh ví dụ đi, anh ví dụ như Miu Lê, anh rất là thích làm việc với Miu, nhưng mà thật ra Miu cũng không phải là cái Đúng rồi. tên mà nó hiện lên đầu tiên. Nó có sự tương đối ở đây, nhưng mà mặc cái dù một anh rất là thích làm việc với Miu, nhưng mà cả hai phim mà anh làm mà có Miu á thì Miu đều là tên cuối cùng. ai tin Tại sao được. không hiểu. Trên thực tế là phim Em Là Bà Nội Của Anh, người diễn viên đầu tiên mà anh chọn trong phim đó là Thu Trang. Có không? Chị có bao giờ nghe chuyện này Và em chưa? đâu có lên Không cast nghe. đâu, đúng không? Rồi. Đúng rồi, em cũng đâu nghe. Tất cả các diễn viên hầu như phim nào của anh á, anh đều casting hết, gọi lên gọi xuống, mời lên mời xuống, cast liên tục luôn. Nhưng mà riêng Trang là anh nói với sản xuất, anh bước vô anh nói là không, Thu Trang là mời luôn, khỏi cần phải cast. Cái vai Duyên ở trong đó đó. Và Ok. hoàn toàn lúc anh viết kịch bản á là anh dùng hình ảnh của Thu Trang để anh hình dung ra cái nhân vật đó, cho nên Thu Trang là tên đầu tiên. À. Chứ còn Miu á, trước khi mà đến chỗ Miu á là cast rất là nhiều diễn viên khác, nhiều cái tên khác. Chủ nhiệm của phim là cậu của Miu nói với anh là em gọi Miu lên casting nha. Anh nói là thôi, nói chung anh cũng không biết là anh không nghĩ là Miu đóng được cái vai này. Xong bạn đó kêu thì thôi cứ lên cast. Anh nói thôi cứ lên cast thì tại vì cũng không mất gì hết. Anh nói ok, thì em cứ kêu Miu lên. Xong rồi nhưng mà đến khi mà Miu Lê bước vô á, và đó là lần đầu tiên anh biết gặp Miu ngoài đời. Còn trước đó là mình chỉ xem video, mình xem này nọ thôi. Xong nó ào vô giống như một cơn lốc. Xong rồi nó kêu tại vì cậu á, em kêu anh dễ thương em mới đi cast đó nha, chứ còn bình thường người khác là em không có bao giờ em đi đâu. Dễ thương. Xong rồi anh hỏi nhưng mà cái vai này em sẽ phải đóng vai bà già đó. Dễ lắm, ở nhà em á bà, em nói chuyện với bà em suốt, bà em nói sao em nói vậy. Phải là dính Xong rồi bắt đầu coi như là cô ấy rất thoải mái, không hề có cái giấu giếm gì hết, rất là thoải mái nói chuyện. Và rồi anh cảm thấy rất là thích ở chỗ là cái cô này cổ rất là thật lòng. Giống như là có nhiều diễn viên á, họ sẽ có một cái khoảng cách, họ sẽ bảo vệ hình ảnh của họ, sẽ ngại, họ mới dám chia sẻ. Nhưng mà Miu bước vào á là rất là thoải mái, thì tự nhiên anh cảm thấy đây là một cái người họ tin mình. Thì nếu như một cái diễn viên mà họ tin mình á thì mình có thể đi sâu vào bên trong của họ, đúng không, để mình có thể lấy được những cái cảm xúc của họ ra. Thì anh rất là thích cái việc đó. Nhưng mà anh từ đầu không bao giờ anh nghĩ đến chuyện Miu Lê đóng. Cái tên đầu tiên là Thu Trang. Mà ngay cả Tiệc Trăng Máu cũng vậy, Thu Trang cũng là một trong những cái tên đầu tiên. Và như anh nói đó, bằng mọi giá phải thuyết phục để Trang đóng phim này, đúng không? Rồi, dạ. Trời ơi chết rồi. Vậy là còn là rượu không đó. Ôi vậy là chị uống nước thường nãy giờ hả? Không, chị uống một ly nước. 2 ly nước thường luôn. Thì đó là rượu Trời không đó. đất ơi, vậy là bây giờ còn Chết lời rồi, cuối bây giờ cùng là cái chị câu này mà anh hỏi em mà em trả lời á là anh uống đó. Đúng, Đúng rồi. rồi. Nãy giờ anh uống ly nào chưa? Chưa. Vậy thì Trời bây giờ ơi. tùy anh á. Điều bạn không hài lòng nhất mà bạn chưa từng nói hoặc không dám nói trực tiếp với chồng của bạn. Trời ơi,
hết rồi. Thật ra cái câu này nó khó đấy em. Đúng. Tại vì mọi người biết sao không? Những cái gì mà tôi bức xúc về chồng tôi, không có gì tôi không dám nói hết á. Cho nên là cái gì mình cũng nói hết rồi, cho nên giờ không biết cái Đâu gì. có ai tin được chuyện đó. Chuyện đó chuyện trong nhà của chị. Em ơi, cái chuyện đó là chuyện cả làng cả xóm đều biết. Trời đất Thì ơi. thật ra bây giờ em cứ nói thôi, em đâu có sợ gì. Chị cũng đâu biết. bịa cũng được. Ủa, cái Không. chuyện đó là nếu như mà em có đã nói hay không tụi anh cũng đâu có biết Đúng rồi, đâu. đó là chuyện trong nhà của chị. Thì bây giờ nè, bây giờ em nói nè, giống như anh Luật là một cái người rất là vô tâm, rất là hời hợt, thì em không có hài lòng cái tính đó của anh Luật, và cái điều này là em đã nói với anh Luật rất là nhiều lần rồi. Hồi đó là giống như là vô tâm hời hợt đến mức mà quên luôn cái ngày lúc là chưa cưới nha anh. Là quen nhau á, mới còn quen nhau thôi đó mà quên luôn cái ngày sinh nhật em. Xong rồi giống như là bây giờ hôm nay sinh nhật em nè, em mời mọi người đi ăn, em mời ăn tới buổi tối hai nhớ đi tới nha, em đãi tới, nhớ tới để đãi nha. Chồng em nó tới y chang vậy luôn ha. Nó tới y như những người bạn em vậy, mà có là quen rồi đó, là cũng không có một cành hoa, không có một cái gì hết. Xong rồi cái mọi người gấp quá mà, giống như ê Trang bây giờ không có kịp mua quà cho nên thôi mình hùng tiền lại, mình trả cái chầu này đi, coi như là đãi sinh nhật con Trang. Chồng em biết làm gì không? Hùng tiền luôn anh. Hùng tiền với mọi người trả. Đứng lên nói. Thì đó anh, trời em về em giận em chia tay luôn rồi. Lúc đó là Nhưng mà thôi, có được anh thấy thực ra là đâu có chỉ mình tiếng Luật vô tâm đâu. Anh nhớ Luật nó mới đây em mới có post một status hai vợ chồng đi ăn xong ông kia đi vô chán nhà anh vệ quá à. sinh, đi ra bà này đi về rồi quên mất là đi ăn trưa với chồng. Sao vậy? Đâu cái vụ đó 49 gặp 50 thôi, cái gì đâu. Thì bây giờ em thử nghĩ cái gì mà chỉ có Luật có mà em không có đó. cái gì mà Cái gì? cuộc sống cái của đó chị ai cũng biết rồi. đã bị lật tẩy quá nhiều. Cái gì anh Luật có em không có thì mọi người đều biết rồi. Chị không giữ lại cái gì riêng luôn á hả? Không có thiệt luôn. Từ Hay tiền quá vậy. thiệt, hai vợ chồng em là từ tiền bạc hay tất cả một cái gì, giống như nguyên một ngày nay em với anh Luật là ví dụ không gặp nhau đi, là có chuyện gì mà cảm thấy ví dụ như mà gặp bức xúc hay là ai mà ăn hiếp mình hay gì là muốn chạy về nói chuyện với chồng Nếu mà mình, nói không- chuyện với vợ liền. Nếu mà không có là chị phải chết. Nếu không có là em phải uống rồi đó. Thôi tôi uống thôi chứ bây giờ Dạ. sao. Ừ. Chán ghê, tự nhiên hỏi chuyện chồng con. Cái chuyện chồng con người ta hạnh phúc rồi cũng là cái tội sao mọi người. Đúng. Đúng không? Ủa vợ chồng người ta hạnh phúc, hiểu nhau, Thì là chia đây sẻ, là quan em tâm nghĩ cho đây nhau là là ly có rượu tội mừng. sao cả nhà ơi. Đây. Đây là ly rượu mừng. Rượu mừng là cùng phải uống chung mới gọi là rượu mừng. Ok. Còn uống riêng là phải. 3 ly, 4 ly đúng không? Bây giờ mỗi người uống ly. Ok, đúng rồi, đúng rồi. Được chưa? Bây giờ Phan không, chị không ngồi xuống. Chị ngồi xuống. Nhưng mà anh sẽ chọn ly cho em. Ủa vậy hả? Chị Đúng chọn ly rồi. cho em, rồi em chọn ly cho anh. Chọn ly này. Ly này ha, rồi em để đây. Rồi chị chọn cho em. Ly này. Rồi em chọn cho chị ly này. Chị đây nè, em Ủa, chọn em Linh chọn cho á. anh ly này. Ok, chú tôi cùng ly nào, 1, 2, 3 Ly là nào, cùng ly nào. 1, 2, 3. Vô. Rồi chết một. Anh sao đứng Vô chưa? lên Sao kỳ cho vậy? tình Sao từng ghi vô mà không vô? 1, 2, 3 lại nè. 1, 2, 3 Vô. Là phải công bố luôn nha. Tim tan đứng lên cho sập tình. Ôi chị ba, chị 13. Chị hát hoài. Ổng chung mà nè đúng không? Thôi giờ Cười mời quá anh vô luôn, kìa. không có cụm nữa. 1, 2, Hai, 3. ba. Uống hết luôn Vô. rồi nè. Hai người này có mừng luôn á. Em nói là em muốn gì? Nước Thánh. Nước lọc. Sao em muốn nước lọc không vậy? Tin bà hồn. Còn bà ba nước lọc hả? Vậy là sao? Anh là nước Thánh hả? Em ngửi rồi là em biết liền cái gì. Em phải uống. Cái này nước lọc luôn mà, nói gì Đâu, vậy? em uống thử coi, nước lọc thì em uống đi. Em sao? Chị nước lọc sao? thì em cứ uống đi. Thằng sao? Nước lọc thiệt mà. Thiệt hả? Vậy là bà xỉu mà nè. Bà này nó xạo nè. Trời ơi. Vậy là hồi nãy Tôi là uống 2 ly á. hai ly Tôi uống ra. 2 ly của tôi đều là nước Thánh hết đó. Chúc mừng chị. Ê cái đỏ quá đỏ. Cái cổ đỏ quá. Không đổi là tại vì chị nói lớn quá Chậm đó. không cho chị. Hôm nay anh cảm thấy rất là vui vì mình có thể nói chuyện về không chỉ nghề nghiệp còn nói về rất là nhiều chuyện khác nhau. Còn Trang thì hôm nay thì như trên cũng giống như anh Linh là cũng rất là vui. Em nói thiệt là em cũng chưa xem cái show này, khi mà em chỉ nghe anh Linh mời nói là có cái show như vậy, anh muốn mời hai anh em mình tham gia thì em cũng
đến đây là nó thật luôn là đến đây là vì Linh, là tham gia cái show này để mà mình nói về những cái nghề như làm phim, rồi những cái trăn trở về sản xuất, rồi những cái bộ phim của mình, giống như là một cái cơ hội để anh em mình gặp nhau. Một lần đầu tiên gặp Dustin thì thấy Dustin là một đứa em rất là dễ thương, là hôm nay mới gặp Dustin và thấy là rất là dễ thương. Mọi người nên hãy đăng ký vào kênh Dustin & Go để xem tất cả những cái chương trình kế tiếp. Xin chào và hẹn gặp lại. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the Go. Bad news and high heels made me go off the rails. But one look at her, she's oh so fine. I know I've got to make her mine. She's just my kind, I can't get her off my mind. She's my kind of woman, I need her so. Yeah, my kind of woman, I can't let her go. 5 feet of dynamite will keep me dancing through the night. You know a black cat got nothing on a lucky man.